cắt bông bỏ để dưỡng thân cây nha cô chú anh chị ơi. Sáng nay là em cắt bao nhiêu đầy bông để bỏ. Nói chừng bông đẹp luôn. Mà cũng phải đành hà phải cắt bỏ để dưỡng cái thân cây. Anh này còn lộn cũng phải cắt bỏ luôn.